Em nghe gì không hỡi em, con chim nó hót vang đầu hè. Em nghe gì không hỡi em, con chim nó hót trong lòng tre. Đi chim hót đi chim, hót cho mặt trời hồng quê ta. Hót đi chim, hót đi chim, hót cho đời nhọc nhằn trôi xa. Hello, xin chào các bạn, ngày mới bình an. Hôm nay mình ở dưới gác của mình lên, mình nghe con chim nó hót, mình nhớ quê hương hồi nhỏ. Mỗi lần đi đồng cứ nghe chim cu nó gáy. 30 năm rồi. Mình tính lên mình thay đất cho cái cây sứ già này, trồng cũng lâu rồi đó, già rồi. Mình tính để tàn dài á, mình ghép tầng mình chơi, nó cũng lớn rồi, cũ nè, thấy đã không? Hai tháng tháng nó bự lắm rồi. Mình tính để trồng cho nó cao cao, mình nếu mình rửa mình xả nó ra xếp rễ lại, để nó lưu sơ bô. Mình trồng trong cái chậu đất để tuốt ở trên cao rồi làm biếng đấy trên cái đầu cột á. Bây giờ mình xả nó ra rồi mình trồng nó lại, rồi mình ghép ghép tầng chơi đó, cao vậy đó. À, buổi sáng tâm sự với các bạn chút nha, chúc các bạn bình an. Xin chào các bạn nha.